Trời kêu. Anh mài phải không? Quả Tết. Đâu xem nó để cái nắp bên kia đó. Vâng, cái máy của cô xong rồi đấy nhá. Vâng, vâng, có xong rồi ạ. À, vâng, cái đây rồi.
để tiến nguyên mấy sơ độ. Tết người ta làm nhiều ấy. Khi là nhà đấy đang chữa cháy người ta đi cháy rồi xong rồi bây giờ người ta đi qua nhà. Lúc chưa gần người ta đi qua. Tết Bây giờ bắt đầu là Tết Tết. Đây rồi, đây rồi. Đây rồi. cái gì đang làm Mượn. sau cháy tiếp cháy một mới tiếp. Trở lại lên đấy. Vẽ cái này rồi.
Đó không? Chắc hay gãy giờ cái đấy hay gãy. Đi xịt nước đi. Nhưng mà thế Mai làm tiếp. Hai ngày nghỉ rồi, nghỉ. Đường du đi lắm nhé. Hạn chế uống nước ngọt về. Mà chợ đen hay nhà lúa chợ. Ngày đó bán cả đường trai cái to của tí có mấy nghìn mà là 2-3 nghìn, 2.500 nhập vào có mấy trăm rồi. Nhờ thế đéo thì vấn đề là nó làm chuẩn hơn tí thôi, thì nó cứ không bán nó khác hơn, toàn hóa chất hết đéo. Anh có lều có lâu mới ngủ được. Cái này là ở những nhà cũng biết vệ sinh. Này lên về luôn. Hả?
chiếc tiếp mà đi của nó thông dụng nhất, nếu mà nói thì đến các thời hè sẵn xịt đầy chắc chắn làm xong con tàu ra này nó mới thay nõi linh tinh của cổ vào thôi, không có làm anh cái bảo được Sửa điểm cái gì cũng là điểm cái gì. Thế mà bây giờ nó khi thế mà người thì khi tốt là làm một cách nữa rồi họ thay Như nào? Nó nhét ở dưới cái cuối này. Hả? Sao lại biết được kẹt quá thì để trong nóng cái đó để sau ví dụ là máy mà nó bị hỏng quá thì nó không lấy được quần áo ra thì có thể giật cái dây này thì là nó bán cái ăn tết cho cái ông làm cái là hai cả đi năm mấy cả lúc còn cái đêm nó lên này nó cũng đuối thì làm sao nói thì công ty cũng làm nó yếu nhẹ không về số 2 khẩn trương thì cứ để số 3 là không được, bốc thì bốc thế thôi nhưng mà đến khi nó đuối là cái là nó đếch lên như cái thằng Gem được không. Tóm lại là anh đi chẳng là ra tiền anh cả phải bỏ tiền đây. Đi làm cái chiều tách cả nó đéo làm bây giờ mình gọi không chỉnh cái kéo. Vài ba tiếng thì nó bắt đầu sôi ấy. Thì là cái ba nhiệt nó có điều tiết để nó nhiệt độ nó cao rồi nó nở cái ba đấy. Mềm quá đi. Bắt buộc phải
Phải sau phải tháo bỏ cái van đi. Tháo bỏ cái mỗi cái van 5 triệu cho nó. Van nó bằng tay rồi. Bẩn đây à. Đấy, sạch luôn.